xin chào mọi người quay lại với kênh Stop gia đình 5 con và cuộc sống ở Việt Nam. Ok mọi người, hôm nay em sẽ ăn làm một món Thái nha mọi người. Đây là em sẽ ăn bún nè, cùng với rau củ quả nha. Có ví dụ như cà chua, dưa leo và một ít rau kèo mèo và rau muống nha mọi người. Đặc biệt là bữa nay em ăn bún với cá nha mọi người. Cá này em sẽ xót với nước mắm nha. Hôm nay em sẽ dùng tay bóc giống như mấy anh chị bên Thái nha mọi người. Rồi, ok, trước khi ăn em sẽ uống nước nha. Xin mời. Tuyệt vời. Ok, rồi bây giờ xin mời mọi người nè. Xin mời. Hôm nay em sẽ xót nước mắm đó nha mọi người. Này nước mắm mình chứ không phải nước mắm Thái. Mắm này em nấu với khóm mọi người, nó rất là ngon. Cá biển chiên rất là ngon. Rất là ok luôn. Lần đầu tiên bóc bẩn hở quá. Ba cháy. Nước mắm cay. Cá chiên giòn. Quá tuyệt vời. Đây là rau muống á, rất là hợp với cá biển chiên không nè, hợp với lắm. Ăn xong thấy ngon. Quá xuất sắc. Bữa nay trời nắng tươi. Quá tuyệt vời.
Cái đầu rất béo, giòn. Nước mắm cay. Luộc xong. Đã không?
Quá tuyệt vời. Mọi người thấy măng ngon, mọi người cho cái like và một lượt ký nha. Hết 50 nhưng 10 cái mọi người nhiều cái bye và xin hẹn lại với mọi người.